số hộ, này số hộ này đã làm cái việc này đối với thầy cô dạy tôi. Số hộ đấy chính ra là với cái cách là những người này chúng tôi cũng như là tôi và các bạn nhà tôi phải làm công việc như các em làm đây, nhưng mà chúng tôi chưa làm thì tôi cảm thấy cái số hộ này tức là nói thế để thấy rằng là tình cảm các em dành cho các thầy giáo cô giáo trưởng không chuyên khả năng rất là trân trọng. Chúng tôi quan hệ này chúng ta đã nói chuyện thống nhà trường người hơn nửa thế kỷ rồi là trong cái trường văn của nước kỹ này. Cái truyền thống đó nó không phải là cái gì chung, truyền thống đó là trước hết đó là những hành động của tử vong này. Các em ngày hôm nay chính là một trong hành động tạo nên cái điều đấy, một trong nội dung tạo nên cái điều đấy. Chúng tôi có đọc rất nhanh cái bản gọi là cái bản kê khai và cái sách lớp này có cái bản kê khai lên công tác về số điện thoại vân vân đấy, thì chúng tôi mừng lắm và rất mừng ở chỗ tức là các em đều có công an việc làm và nhiều em những vị trí tương đối quan trọng, và tôi nghĩ rằng các em mới ra trường mới tốt nghiệp được 11 năm và như thế thì quá rồi. Tôi dạy các cái lớp xã hội, đặc biệt là lớp chuyên văn, thì các em cứ hay cuối năm hay bảo tôi được đi với sổ lưu niệm nhé, không biết là các em giữ cái sổ không, đấy, cái sổ lưu niệm đấy, thì bao giờ tôi đi một câu này, đấy. Sau khi nói rồi tôi ghi câu chốt này, tức là rất mong các em sau này hơn các thầy các cô. Thì bao giờ tôi ghi câu thì vừa rồi mới đọc nhanh như này, rất nhiều em đã hơn chúng tôi, hơn chúng tôi về học vị, hơn chúng tôi về cái địa vị xã hội. Nhiều em bây giờ tôi thấy đọc cái nhiều năm là những chất rất hay lắm, mà mới có 10 năm thì rất là có rồi. Đó. Thì trước hết là xin cảm ơn các em đã có lời mời chúng tôi đến gặp gỡ thầy. Thế còn sau đây chúng tôi xin nói ngắn gọn là từ khi các em ra trường bây giờ thì trưởng ra thế nào, xin nói ngắn gọn thế không để lòng. Thế thì cũng xin thưa các thầy báo cáo các từ khi em ra trường hôm nay thì trường trung học phổ thông chuyên Hà Nam ngày xưa các em học đấy thì bây giờ đổi tên là trường phổ thông chuyên Biên Hòa, đấy là cái cũ ngày xưa để Biên Hòa Hà Nam. Thì đấy là một thay đổi. Cái đổi thứ hai là nếu như các em nghỉ sớm học thì cái thành tích của nhà trường thì có các em cũng rồi không nói nữa, và nhưng 5 năm trở lại đây thì trường của chúng ta trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc gia luôn luôn đứng vào top thứ 10 trong hơn 70 đơn vị dự thi của toàn quốc. Nói thế này các em cũng mừng vui với cái kịch nhà trường. Đó. Nhiều thầy cô giáo được nhận những cái bằng khen rất cao quý của chính phủ. Tới đây thì rất mong các em và cũng nhân dịp này cũng xin thay mặt nhà trường mời các em ngày 19 tháng 11 này về trường để dự lễ đón huân chương độc lập hạng 2, huân chương độc lập hạng 3 thì đón cách đây 5 năm rồi. Thế còn tới đây ngày 19 này đón huân chương độc lập hạng 2, rồi chắc là tiến tới sẽ là huân chương độc lập hạng nhất, rồi là đơn vị cùng. Thế còn là cái mà chúng tôi hiện nay cái là chúng tôi tiếp nối các thế hệ các đồng chí lãnh đạo nhà trường này là năm nhất, đó là trường của chúng ta là chưa có học sinh giải quốc tế. Chúng xin nói thật với các em biết, và cái này là cái mà trọng trách rất nặng. Chắc là thế hệ chúng tôi phải đánh rất là cái này, vì những thế hệ các thầy cô trước thì nó nhiều lý do mà chúng ta chưa làm. Đấy, các em biết thêm cái khó khăn như vậy. Bên cạnh những cái thành tích rất vẻ vang chúng tôi không có nói nữa, thì đấy còn những cái phía trước và những cái nhầm nhàng nữa. Đó, thì các em biết thêm thì nhà trường như vậy. Thứ hai, cũng xin báo thêm một cái tin vui, đó là tỉnh Hà Nam đã phê duyệt cái đề án
chuyên và địa điểm sẽ là khu đô thị Liêu Trinh. Không nào Liêu Trinh thì các bạn ở phía sau cái trường thủy lợi là cái trường thủy lợi thì đấy là phía sau hiện nay mới san lấp xong mặt bằng và tổng dự toán bước đầu là 208 tỷ đồng do ủy ban nhân dân thành phố quản lý về chủ đầu tư và dự kiến trong khoảng cuối năm 13 và đầu năm 14 hoàn thành trở lại. Và lúc đó chúng ta sẽ có một quy mô, một cái môi trường đạt đúng cái trường quốc gia. Chúng tôi xem cái thiết kế của người ta thấy như một cái trường đại học nhỏ đó, trong đó đầy đủ tất cả ký túc xá, bơi, sân vận động, vườn thực nghiệm, khu nhà học rất là khang trang như thế nào. Nói thêm thế để em nếu như được 5 năm sau em quay lại thì lúc đó có lẽ là lúc đó tôi về đi rồi, đúng không ạ? Nhưng mà các em sẽ gặp các thầy cô lúc đó có lẽ là thầy Nam cái gì đó thì chắc là sẽ tổ chức ở ngoài đi trường với cái gì đó thì thầy năm năm sau đúng là anh mà đi cuối năm 13 đầu năm 14 đã xong rồi mà đi thầy 5 năm không xong thì sao và thì báo thêm cái gì nhà trường sau khi em thì khi em ra trường là thế và 3 năm gần đây thì trường của chúng ta luôn luôn lọt vào top 200 trường trung học phổ thông toàn quốc và có điểm thi đại học cao nhất. Năm ngoái thì là đứng thứ 23 trên 200. Đó, năm vừa rồi thì đứng thứ 17, 19 nhỉ? 19, đứng thứ 19 trên tổng số 200 trường trung học phổ thông toàn quốc có điểm thi đại học cao với tổng số điểm là hơn 19 điểm trên bình quân này. Thì cũng xin thay mặt lãnh đạo nhà trường và một lần nữa xin cảm ơn các em và rất mong các em giữ cái mối liên lạc với nhà trường. Tôi nghĩ là trong cái danh sách này thì cũng rồi, tôi biết rồi, nhưng mà có lẽ là các em cũng nên cử ra một cái ban nào đấy là kiểu như là cái gọi là trách gì nhỉ, nhóm trưởng hoặc nếu mà chúng tôi cần đấy, ví dụ chúng tôi cần liên lạc với các bạn thì bạn sẽ có trách nhiệm liên lạc rồi là báo cáo với các bạn có vậy. Một lần nữa xin cảm ơn các em và chúc các em mạnh khỏe, tiến bộ nhiều hơn trong công tác và đúng như tôi khi mà một yêu quốc của các em học sinh đấy. Và những thầy giáo giỏi, những thầy giáo tốt chính là những thầy giáo để đào tạo những học sinh giỏi hơn mình. Và rất mong các em, một số em đã giỏi hơn chúng tôi rồi và rất mong các em giỏi hơn chúng tôi nhiều hơn nữa. Có như vậy thì đất nước làm gì. Và một lần nữa xin cảm ơn các em.